giặc plù đấy sạch cố bông phân đó nhanh sạch cố đấy nặng mà chắc
Rồi. Từ có đại rằng rất là mày thì sạch bầy thì sạch xòa này. Sạch tôi chưa? Mình sạch tôi này. Cắt na cho mùi bát thầy nhưng không nè thật chừng luôn nhanh không nó sẽ cố nó sẽ cố cô đã mới má hai rồi chờ nó vậy nó rất lùi đấy sẽ cố bông phần đó nhanh sạch cố đấy nặng mà chắc nó đấy rượu đạn trắng sạch cố ngay như mong thôi tặng tay bắt thầy thấy thức trâu bạn trong máu nữa một cà khăn ná này ôi khập rồi con trâu khập này khập rồi khập con gì này ăn được luôn cầu này lọc được lại nữa
đi thịt cô nè thôi giờ nữa ngon nữa chưa ạ cô lần nữa thiệt ok con sao một con dần chỗ mình bên đó nàyยังยังมีวิดีโอเป็นนั่งมันกาเธอมาโฮไปอย่างระเบียบในการเจียนพัดใจจมูกกาขนาให้ใส่โกมันติดนะโอเคคือการหันเป็นนั่งบุคคลนิสระกับรู้มันจะใจกว่ากองนึงโอเคออกต้นจานก่อนเงียบเลยบายบายถึงวันนี้